Giá thể trồng cây là một trong 6 yếu tố quan trọng quyết định sự phát triển của cây trồng như mình đã đề cập trước đây. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cách chọn giá thể phù hợp nhất cho cây của bạn. Giá thể trồng cây là loại vật liệu hoặc hỗn hợp. Các vật liệu được sử dụng để thay thế hoặc kết hợp với đất tự nhiên, nhằm cung cấp môi trường lý tưởng cho sự phát triển của cây trồng trong chậu. Cùng tham khảo cách thức sử dụng giá thể của các bác nông dân chuyên nghiệp. Ở miền Tây Nam Bộ, cụ thể là tại Cái Mơn, Chợ Lách, Bến Tre, các nhà vườn làm bầu cây giống chủ yếu bằng xơ dừa và trấu với một tỷ lệ phù hợp. Giá thể này giữ ẩm, nhẹ nên cây giống ở Cái Mơn đi khắp cả nước với giá rẻ nhất. Sau khi bạn xem video của mình về lựa chọn cây giống cho gia đình, bạn có thể lên Google tìm kiếm nguồn cây giống tại Cái Mơn, Chợ Lách, Bến Tre. Ở miền Trung Nam Bộ, các nhà vườn trồng cây hoa bằng cắt trộn lẫn với phân bò theo một tỷ lệ cụ thể. Người miền Trung, đặc biệt tại Huế Tết thường trưng 2 chậu cúc trước nhà hoặc chơi hoa hồng đỏ lửa trước nhà tạo cảnh quan và mang lại may mắn, thịnh vượng. Các nhà vườn trồng mai ở Bình Định thường sử dụng cát, xơ dừa và trấu để làm giá thể. Ở đây tạo ra những tác phẩm mai đẳng cấp từ hỗn hợp giá thể này. Ở miền Bắc, các bác nông dân thực hiện trộn đất thịt và trấu để làm bầu ươm trồng cây cảnh. Thường sử dụng giá thể này để trồng các chậu hoa hồng trong túi vải địa kỹ thuật. Trong các nhà kính trồng dưa, thường sử dụng xơ dừa với tỷ lệ mụn và sợi xơ dừa nhất định để tạo thành giá thể trồng dưa lưới, ớt và dâu tây. Các yêu cầu mà giá thể cần đạt được. Số 1. Tính phù hợp loại cây và cách thức bạn chăm sóc. Giá thể phù hợp với loại cây và cách chăm sóc sẽ tối ưu hóa sự phát triển và năng suất. Đảm bảo giá thể đáp ứng nhu cầu dinh dưỡng, độ ẩm và thoáng khí của cây, đồng thời tương thích với phương pháp chăm sóc của bạn, giúp cây phát triển mạnh mẽ và dễ dàng quản lý. Yêu cầu thứ hai của giá thể, thoáng khí và thoát nước tốt. Cây khô héo thì bạn có thể cứu được, nhưng nếu cây của bạn bị ngập úng thì rất khó để cứu chữa. Khi đó bộ rễ đã hỏng. Thoáng khí giúp bộ rễ phát triển và xâm chiếm toàn bộ không gian chậu. Yêu cầu tiếp theo, giá thể cần có khả năng giữ nước, chất dinh dưỡng trong một khoảng thời gian nhất định, phù hợp với tần suất tưới và châm phân bón của bạn. Khi rễ cây xâm chiếm hầu hết không gian chậu cũng tăng khả năng giữ nước và chất dinh dưỡng của giá thể. Yêu cầu thứ tư, sạch ấm bệnh côn trùng, cỏ dại và chất gây hại. Giá thể cần được xử lý kỹ lưỡng để loại bỏ các yếu tố gây hại, đảm bảo an toàn và lý tưởng cho cây phát triển. Để đạt được điều này, bạn có thể sử dụng vi sinh, vôi, phơi nắng tự nhiên hoặc chọn mua giá thể đã qua kiểm định từ các nguồn uy tín. Việc này không chỉ giúp cây trồng tránh xa mầm bệnh mà còn tạo điều kiện tốt nhất cho sự sinh trưởng và phát triển mạnh mẽ. Yêu cầu tiếp theo, tính bền vững, ổn định và có khả năng phục hồi. Giá thể cần làm từ nguyên liệu thân thiện với môi trường, giữ vững cấu trúc và độ thông thoáng, đồng thời dễ tái sử dụng hoặc cải tạo sau mỗi vụ mùa. Khi hội tụ những yếu tố này, giá thể sẽ trở thành nền tảng vững chắc, giúp cây trồng phát triển mạnh mẽ và bền vững theo thời gian. Cuối cùng, tính kinh tế của giá thể trồng cây là yếu tố then chốt để tối ưu hóa lợi ích đầu tư. Một giá thể kinh tế không chỉ có chi phí hợp lý mà còn bền vững qua nhiều vụ trồng, dễ tái sử dụng, sẵn có tại địa phương, giúp bạn dễ dàng tạo lập sự đồng nhất, tạo điều kiện chăm sóc và quản lý vườn cây. Điều này mang lại lợi ích lâu dài cho người trồng, cả về chi phí lẫn năng suất. Như mình đã nói trước đây, giá thể và cách tưới, chăm phân có mối quan hệ mật thiết với nhau. Quan điểm giá thể cung cấp thức ăn cho cây có thể thay đổi khi có hệ thống tưới tự động. Trong một số trường hợp giá thể sạch rất quan trọng. Mình giới thiệu đến bạn một số vật liệu phổ biến, giá thành hợp lý tại Việt Nam để phối trộn giá thể. Số 1. Xơ dừa. Xơ dừa là một giá thể tuyệt vời cho việc trồng cây nhờ khả năng giữ ẩm tốt, thoát nước nhanh và tơi xốp. Nó có độ bền cao, thân thiện với môi trường, giá thành hợp lý và giữ dinh dưỡng hiệu quả. Với pH trung tính và khả năng kháng nấm tự nhiên, xơ dừa là lựa chọn lý tưởng cho cây trồng trong chậu và hệ thống không dùng đất. Trong mụn dừa chưa qua xử lý có chứa chất tannin và lignin làm ảnh hưởng lớn đến khả năng phát triển của bộ rễ cây trồng.
Vì vậy trước khi trồng cây bằng giá thể mụn dừa bạn cần chú ý xử lý thật kỹ. Xử lý tannin. Bạn tiến hành ngâm mụn dừa với nước sạch trong vòng 2 đến 3 ngày xả một lần. Để đảm bảo tannin được loại bỏ hết, tốt nhất bạn nên thực hiện lặp lại 3 lần. Xử lý lignin. Xử lý với vôi. Bạn tiến hành phá nước vôi với liều lượng 1 kg vôi với 50 lít nước rồi tiếp tục ngâm phần mụn dừa đã được xử lý tannin trong vòng 5 đến 7 ngày. Sau đó xả lại với nước thật kỹ bằng cách ngâm với nước sạch trong vòng 1 ngày rồi xả và lặp lại liên tục ít nhất 3 lần. Đây là cách làm quy chuẩn để trồng các loại cây có bộ rễ nhạy cảm như hoa hồng, dâu tây và dưa lưới. Đối với cây ăn quả và mai vàng có thể chỉ cần xả nước nhiều lần trong vài ngày cũng có thể dùng. Tiếp theo là trấu. Trấu là một giá thể tốt cho cây trồng nhờ khả năng thoát nước nhanh, giữ ẩm hiệu quả và cấu trúc tơi xốp, thông khí. Nhược điểm của trấu là độ pH có thể thay đổi, trong môi trường ẩm ướt có thể bị phân hủy sau vài tháng. Để giảm những nhược điểm và tăng các ưu điểm sẵn có của trấu, bà con nông dân thường thực hiện hun trấu để sử dụng làm giá thể. Cách hun trấu các bạn có thể tìm kiếm trên YouTube. Vật liệu thứ ba, cát. Cát là một giá thể trồng cây phổ biến nhờ khả năng thoát nước nhanh, thông khí cao và không phân hủy theo thời gian, dễ dàng có được và giá thành rẻ. Tuy nhiên, cát giữ ẩm và dinh dưỡng kém, làm cho cây dễ bị khô nếu không được tưới thường xuyên. Cát tăng khối lượng gốc cây làm cho cây khó bị ngã đổ hơn. Tiếp theo, xỉ than. Xỉ than tổ ong là giá thể trồng cây hiệu quả nhờ khả năng thoát nước nhanh, thông khí tốt và giữ ẩm ổn định. Nó có độ bền cao và cải thiện cấu trúc đất, nhưng không cung cấp dinh dưỡng cho cây và có thể chứa tạp chất. Bạn cần số lượng vừa phải thì dễ kiếm, nhưng khi bạn làm khối lượng lớn giá thể thì không dễ dàng có được. Nó là một vật liệu tận dụng, nguồn cung không ổn định. Thứ 5, đá perlite. Đá perlite nhẹ, thoáng khí, tăng cường oxy và thoát nước cho rễ. Nó giữ ẩm tốt, duy trì độ ẩm mà không gây úng. An toàn, bền vững, không ảnh hưởng pH, chống cháy, tái sử dụng được. So với các vật liệu khác, đá perlite có giá thành cao hơn. Nó rất ưu việt, nên các công thức phối trộn giá thể bạn nên thêm vào. Tối ưu là 15% đến 20%, tuy nhiên có từ 5% đến 10% cũng đã ổn. Với 5 loại vật liệu cơ bản này, kết hợp với vật liệu sẵn có ở địa phương, bạn sẽ tạo ra được giá thể đạt yêu cầu để giúp cây phát triển tốt. Thật may mắn vì mình ở nước nhiệt đới, sơ dừa là vật liệu tuyệt vời sẵn có, giá cả lại phải chăng. Đây là vật liệu chính trong hầu hết các công thức giá thể, đáp ứng việc trồng cây trong chậu. Tiếp theo mình giới thiệu công thức giá thể mà mình đang sử dụng. Giá thể này mình sử dụng để trồng các loại cây sau đây. Cây ăn quả trên sân thượng, cây nho trong thùng xanh, cây hoa hồng và một số cây cảnh. Công thức giá thể này có tỷ lệ các thành phần như sau: 30% trấu sống, 30% cát sông, hạt to, 40% xơ dừa tự xử lý. Đây là công thức giá thể mình sử dụng trong 4 năm qua. Về cơ bản đáp ứng các yêu cầu mình đã nêu trên. Cây trồng chậu của mình phát triển tương đối tốt. Công thức này chi phí hợp lý, bạn có thể làm với số lượng lớn, luôn luôn sẵn có tại địa phương. Tuy nhiên công thức này có một số nhược điểm sau. Để sử dụng công thức giá thể này bạn bắt buộc phải có hệ thống tưới tự động. Nếu một ngày bạn không tưới trời mùa hè nắng nóng, với cây dưới 6 tháng tuổi có thể bị héo rũ. Khi cây lớn, bộ rễ phát triển gần như phủ kín chậu thì khả năng chống chịu tốt hơn. Giá thể này mình sử dụng trấu sống không qua hun nên gần như giá thể không có chất dinh dưỡng. Để cây phát triển bạn bắt buộc phải châm phân vào hệ thống tưới. Về mùa mưa, giá thể này thoát nước tốt nhưng cũng rửa trôi toàn bộ dinh dưỡng. Do vậy cần sử dụng bổ sung các loại phân bón vào gốc và chậm tan. Mình sử dụng lân nung chảy kết hợp bột ngô xay nhỏ để bón đầu mùa mưa như trên màn hình. Để khắc phục nhược điểm trên bạn có thể tự mình cải tiến công thức trên bằng cách có thể giảm tỷ lệ trấu và cát, bổ sung thêm đá perlite, hoặc tăng tỷ lệ xơ dừa, giảm tỷ lệ trấu và cát.
để giảm trọng lượng của chậu cây, tăng thời gian giữ nước và dinh dưỡng. Khi đã hiểu bản chất các loại vật liệu và các yêu cầu của cây trồng, bạn có thể tùy chỉnh, thử nghiệm để đưa ra công thức giá thể phù hợp của mình. Cần phải có trí thức, kinh nghiệm và trải nghiệm để chinh phục con đường này. Hãy nhớ, trí thức sẽ vượt lên kinh nghiệm.